It's our Vesak, meaning it's a Buddha birthday celebration. Tuần sau, next Sunday, not this Sunday but next Sunday, the 20th, I think. That's right. Chủ nhật tuần sau nữa đó là ngày thứ 20 đó là có cái lễ Phật đản. To the Buddhists is one of the biggest events. Những người Phật giáo đó là cái ngày rất là quan trọng. Particular in Korea, I believe is one of the biggest. It's the biggest. Nhất bên Đà Hàn là cái lễ lớn lắm. Okay, lễ lớn nhất của Đà Hàn. So we invite you to come next Sunday, on the 20th of May, to participate. And it's a nice ceremony where we bathe the Buddha. Có cái lễ tắm Phật rất là hay. It's where you symbolically use the water to bathe the Buddha and wash out your three poisons: greed, anger, and stupidity. Mình tắm Phật có nghĩa là ý nghĩa là tượng trưng dùng cái nước tắm Phật đó để rửa cái tham sân si cái thân mình. Alright, so please, you're most welcome to join us. Mời quý vị tới tham dự. And usually the food is very good on those big events. Thường đồ ăn ngon lắm. I'm looking forward myself to it. Này năm được lần này cũng okay. There's meditation, there's good food as well. Thiền là thiền mà đồ ăn ngon là ăn ngon. Okay. Mahayana, we embrace hard work and the good time. Phật giáo chúng ta tu, thiền tông chúng ta là tu cực khổ, nhưng mà cũng là tu sung sướng. Alright. And then next Saturday, chương được tuần sau nữa, we want to do this on, announce this on Facebook as well. Is we'll be during the talk here, thứ bảy tuần sau, the 19th. I'll be beginning to work with you on the Hoa Thổ. Tuần sau thì bắt đầu tu luyện về cái tham thọ đầu. Okay, I'm trying to impress my Korean disciples. Thầy cũng đang làm le với cô đệ tử Đà Hàn của thầy. Because pretty soon in July she has to go back to Korea, so we want to leave her a good impression. You know, and tháng 7 này cô sẽ trở về lại Hàn làm giấy tờ. Has to go back there to take care of some paperwork, some visa paperwork, cái làm visa, and so we need to leave a good, lasting impression on this easily impressionable young recruit. Mới vào thì mình phải làm lòe người ta một tí, người ta nể. So Hoa Thổ. So basically, I explained it with maybe some Hoa Thổ I like you to try, and then we try it, and then you know, and I we can talk about it. Tuần sau sẽ nói một vài cái tham thọ đầu cho quý vị chọn để mà tu, xong rồi mình tu thử. So during the talk, we practice it a little bit, okay? And then so those of you, by the way, my master's disciples never taught Hoa Thổ. My master YongHua, is to me the greatest Chan teacher I've ever met or ever heard about. Đối với thầy đó, ngài Tiên Hóa là ngài thầy nghiên cứu nhiều dễ sợ. Ngài Tiên Hóa là vị thầy thiền sư mà nổi tiếng nhất và giỏi nhất mà thầy gặp được. It's the best Chan teacher. Okay, bar none. I've seen so many videos. Thầy gặp coi mấy video. I've read a lot of teachers, đọc nhiều thầy. Okay, and in terms of teachers, Chan teachers, I feel he's the best. Đối với thầy thiền sư ông là giỏi nhất. No one comes even close. No one alive. Okay, no one who has even in video and meditation comes even close. That includes me. Okay. Tất cả những cái người mà có cái video mà dạy về thiền đó, không còn xa ngài Tiên Hóa dễ sợ. Trong đó có thầy luôn nữa đó. Okay, that's how good it is. Okay, and so he trained a lot of us. Ngài dạy nhiều đó. And none of his disciples teaches about Hoa Thổ. Và tất cả đệ tử ngài Tiên Hóa chưa ai dám dạy về tham thọ đầu ấy.
So next week we give it a try. How's that? Tuần đầu tiên, tuần sau lần đầu tiên mình thử. We try doing the Hoa Thổ, the one of the very famous Chinese form of practice called Hoa Thổ. It's considered to be hardcore and a high level. Cái tham thọ đầu là nổi tiếng lắm, tại vì nổi tiếng là khó mà if you practice this, you become enlightened. Tu pháp này để mới đắc giác ngộ. Okay? If you're interested, it only takes that long. Okay? It's called sudden enlightenment. Đây là cái pháp môn đốn ngộ. Okay? All right? Yes. So during the retreat, if some of us want to try Hatha. Absolutely. This is the whole reason. This is why I'm prepping you to try it during the retreat. And then if you don't have enough time to stay at the temple only and focus for just 1 week, can you still learn and practice about Hatha for 1 week? Oh yeah, sure. Isn't it too short? It's okay. We do what we can. So that at least you won't be, you will stop wondering about what is Hoa Thổ that all these people talk about and they make such a big deal about it. Okay? Tại vì cái tham thọ đầu, I like you to be exposed to it. Thầy muốn quý vị tập thử cho vui vậy thôi. Okay? Don't be afraid of it. Đừng có sợ. It's just in Chan meditation we learn everything. Cái thiền chúng ta là cái gì cũng học hết đó. Okay? The Chan I'm teaching you, the Chan my master teaches, is wide open. We practice so many Dharma doors. And there's many more Dharma doors. Eventually, at least I know a couple more, are even better than Hoa Thổ. Thì có những cái pháp môn thiền mà còn hay hơn là tham thọ đầu nữa. I feel it's better. I personally feel it's much better than Hoa Thổ. 3 or 4 more. Có những cái pháp môn 3-4 pháp môn khác thầy biết còn hay hơn tham thọ đầu nữa. Okay? So don't be worried. Don't worry. Okay? Đừng có sợ. Just practice. Yeah. Just we try everything. It's just like food, những đồ ăn vậy đó. All right? And we might want to make the announcement for next Saturday, on Facebook. Yeah. Yeah. Not now, but whenever, so that people know, and so that people can even tune in online or something, because we'll be being Hoa Thổ during this talk period as well. Có thể, if you can't make it, you can be online. Maybe our friends in Portugal and all over can tune in and do it with us. Nhiều khi khi bị tới không được, you can do it at home. You có thể ở nhà, you got on Master Xian Chi's account here, whatever he does. Hóa thiền giới đó. You can tune in online as well. Okay. The interest is exposed to it, so that I try to demystify this Hoa Thổ thing here that bothered me for 10 years. Thầy giúp cái vị khỏi biết về cái tham thọ đầu, đừng có sợ nó, đừng. The Chinese made such a big deal out of it, and it's no big deal. Okay. It's just another method of practice. Cái người Tàu nó coi cái này nặng, especially Koreans make a big deal out of, như về Đà Hàn, như cái đó là ghê gớm đó. It's no big deal. Okay? Just another way of meditation. Đó là một cái phương pháp thiền khác thôi. Nothing more, nothing less. All right? Yeah. But it's different in the other many meditation methods out there, in the sense that it is more intensive. It is designed to really for hardcore people, from low level to all the way to extremely advanced level. Cái tham thọ đầu có thể từ thấp cho tới cao đó. Okay,
Low level doesn't matter, but high level is much higher than most of the meditation methods out there. Cái tham thờ đầu trình độ nó cao hơn là đại đa số những cái pháp môn thiền hiện bây giờ trên cái thế gian này có. Okay, it's not the highest, but it's one of the higher forms. Yeah, okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Yeah, it's funny that it started by seeing people sit walking. Thầy bắt đầu thấy có người đi bộ như vậy. It shows you right there. That's the kind of knowledge people have practicing chant. Đó là cho cái vị thấy là cái hiểu biết của cái trình độ hiểu biết của cái người khi ta tu thiền. You know, most meditation teachers or practitioners, they hardly sit for an hour. Đại đa số những người ta tu, ít người tu và thiền một tiếng đồng hồ. Rarely do people sit for an hour, which is a mistake. Okay, cái vị thiền mà không chịu ngồi một tiếng đồng hồ là uổng dễ sợ lắm. Okay, it is you're missing out. In other words, cái vị ngồi mà không chịu ngồi một tiếng đồng hồ là cái vị it's like cooking rice and until it's ready. Ngồi không thiền mà không ngồi một tiếng đó, giống như cái vị nấu cơm mà không để cho nó chín. Alright, that hour right there is the secret. Cái một tiếng đó là cái bí mật của cái người thầy ta biết. The teachers who understand meditation, who understand how to teach meditation, how to train people in meditation, would encourage you to try for an hour, not less than an hour. Okay? Những cái người thầy mà hiểu cách dạy thiền đó, người ta sẽ dạy cái vị là nên ngồi một tiếng, đừng ngồi ít hơn. Okay? It shows right there, it delineates the people, the teachers who understand how to train and those who do not. Okay? So I'm revealing all these things for you so that you understand you have a sense of a survey of what's available in meditation. Okay, mình nói nhiều để quý vị hiểu hơn về cái thiền một tí. Hỏi là cái thiền, and you notice, I noticed that many people, meditation is really popular, especially nowadays. Thì biết là thời cái thế hệ bây giờ thiền rất nổi tiếng. Okay, because people need to meditate. They're really finding out that meditation is so beneficial for them. Tại vì cái mọi người ta biết rằng cái thiền nó rất có lợi. Before, you know, like a few years ago, I began to notice that the athletes, the majority of the athletes practice meditation. Thầy để ý cách đây khoảng vài năm thầy bắt đầu để ý đó. Mấy người mà làm thể thao đó, the tennis players, the top players in the world, tennis players in the world, I believe they practice meditation. Okay, thầy biết những người tennis mà giỏi nhất thế giới này đều thiền. For example, Djokovic, hàng nhớ ông Djokovic before he a few years ago, 4 years ago, before he was competing in Wimbledon, lúc mà ông đánh cái trận Wimbledon, that's the most famous tennis tournament in the world, the oldest and the most famous. Wimbledon là cái trận đấu tennis mà nổi tiếng nhất, mà lâu nhất, nổi tiếng nhất và vì lâu đời nhất, lâu dài nhất của cái thế giới này. He would stop by a temple to meditate. Trước khi đi đấu á, ghé ngang cái chùa để mà ngồi thiền. Okay? Because you have to realize, cái phải hiểu như vậy này, they have to stand out there being watched by 20,000 people.
Tại họ phải đứng đó, lúc ở đó đánh tennis, họ đứng đó, có bị cả 20.000 người đang coi. Not to mention the millions of people watching them on TV. Và không nói chưa kể biết bao nhiêu triệu người đang coi trên đài TV nữa. So that's a lot of distraction. It's just like, let me put the analogy for you. Giảng cái vị biết. It's just like you standing there and there are a million lights shining on you. Giống như là cái vị đang đứng đó mà có 1 triệu cái đèn nó rọi tới cái vị. How would you feel? How would you feel? I ask you. You sitting there, you're working, you're at work, and suddenly they turn on a million lights at you. Quý vị tưởng tượng như coi, mình đang thằng Việt, bỗng nhiên người ta rọi 1 triệu cái đèn, bật lên cái đèn rọi tới cái vị. Okay? That's what happens to these athletes. So for example, in our world, trong nói chuyện nhỏ nhỏ, thế giới chúng ta, these people you see on next Sunday, when you see we perform ceremony, okay, cái vị lúc mà thấy là tới tham dự cái Phật đản đó, lễ Phật đản, có ông thầy, you see usually there is a nun standing up there, okay, or a monk standing up there. Thì quý vị thấy có một ông ông sư hoặc một cô ni cô đứng đây làm lễ. You know what happens? The whole Buddha assembly people are looking at her in her back. Lúc mà đứng làm lễ như vậy là có biết bao nhiêu người trong Phật điện này đang nhìn chòng chọc vào cái lưng cổ. Okay? That is a scary thing as well. So that requires samadhi power in order for you not to get flustered. Nên cái vị đứng làm lễ như vậy mà không có sức, người ta nhìn một cái. Give me an example, cho thầy cho cái ví dụ. When a lot of people come to the Dharma assemblies, you see the monks, you see how the ears become red? Because of that. Cái vị để ý khi mà mấy cái pháp hội mà thấy mấy ông sư mà tóc tai nó đỏ lên, đỏ tía lên đó. Okay, 1 ear or 2 ears. It's because of all these people looking at them, staring at them. Cái lỗ tai nó đỏ lên là tại vì là biết bao nhiêu người trong đại chúng đang soi mình. That's why it reddens. So you see my beard is always red on these days. Mấy pháp hội cái vị cái tai thầy nó đỏ chét. Okay. The more purple, that monk is in trouble. Cái tai mà nó đỏ tía, it becomes purple like beets. Boy, is he in trouble. All right. Yeah. So anyway, going back to the point. Now you know our secret, so now you really need to come Vesak and all these dharma and look at my ears. Cái vị tới mấy cái chùa đó, you go to the big temples and look during the big assemblies, look at their ears. You see what happens. Okay. Thầy nói là mấy ông sư bên Bạn Thành nó chạy hết. And when I say it, the monks at CTTV are going to go, oh my God, I better put some foundation here. Because the point is, I'm not making fun. The point of fact is that when people stare at you, it's very uncomfortable. You register it. Khi mình bị người ta, thầy nói này cho quý vị biết, khi bị người ta soi, nhìn cách soi mói đó, nó khó chịu vậy sao? That's why it reddens, the ear reddens. You're having too much fun. I shouldn't reveal these things to you. Thì nói mấy cái bí mật, bí mật này chắc không nên nói nhiều quá, cái gì biết nhiều quá. The more you know is not good for us. Yes. If you don't know people are watching you, it's still a fact. Oh yeah. Oh yeah. Because there's a force. When you look at people, it's a force. Cái đìa người ta đó, như bị cái đèn nó rọi. Even the light here shining at me is uncomfortable. Luckily, it's LED, so it's not that bad.
if like halogen lights up there, it's not comfortable. Cái LED nó là nhẹ, còn mấy hàng như cái đèn mà halogen nó, it's very very hot and the heat and the intense light is no good. Okay? Người ta không nhìn cũng vậy thôi, mình vẫn bị đìa như thế. Tại cái lực nó tới, cái điện nó tới, mình chịu thôi. Okay? All right, any other questions? You're having too much fun. Look at everyone. You all have a smirk now. Oh no! Now I gotta come and see these people. Bây giờ cái việc tò mò đi coi mấy cái chùa ra sao? So I noticed that because when I was at my master's temple, each Dharma assembly is like several hundred people. Mỗi lần cái đại pháp phổ bên Vạn Bằng Thành có khoảng 700-800 người tới. And you see the monks' ears are all red. Thì mấy cái tóc, tai ông thầy nào cũng đỏ chét hết. They all become red. Okay? It's not as glamorous as you think. It's not good to be your ear this red. Cái tai nó đỏ là không có gì đẹp hết, không có gì hay hết. Meaning that it's too much pressure on you. You're under pressure. Bị áp lực. All right? Yeah. Anyway, so that is why the athletes years ago they realized they need to be able to meditate so that they are not affected by all these people looking at them live. Okay? Even 20,000 people looking at you in the stadium, it's just too many people. Quý vị tưởng tượng ngồi trong cái hội trường đó mà có 20.000 người nắng đìa quý vị, nó phiền vậy sao? It's a lot of pressure. So that's why they had to meditate. Đó họ phải cần thiền. Alright? So far so good? So the athletes years ago, 4 or 5 years ago, began to take meditation training very seriously. Người ta đã khoảng chừng 4-5 năm trước á, mấy người lực sĩ người ta quan trọng cái sự huấn luyện về thiền. And now the regular people are now realizing they also need meditation. Bây giờ cái người thường cũng hiểu và cần thiền. Okay? Because why? Because they're finding out that meditation helps relieve stress. Okay? Họ thấy là thiền nó bớt cái căng thẳng tinh thần. Yes? Okay. Everyone, when you're stressed out, you meditate, you get immediate relief. Những cái người bị căng thẳng tinh thần á, mà thiền á, ngay lập tức á, là bớt căng thẳng tinh thần. That's the nature of meditation. Okay. And the way we teach you to meditate, và cái phương pháp thiền makes a difference. Cái phương pháp thiền nó có cái sự khác biệt ở trong. Okay. And that is why if you spend time to train to meditate, learn to meditate, nên quý vị bỏ thời giờ mà học cái thiền, you maximize your time by developing your skills a lot quicker. Cái vì lúc mà học thiền thì chẳng thà bỏ thời giờ học thiền thì cũng phải học cái cách để mà phát triển cái khả năng của mình nó lẹ hơn, right? Why would you want to waste your time? So you want to develop it. And now you see that is why in order to help you develop your meditation skills, okay, you should meditate for an hour. That is much faster than below an hour. Là cái việc thiền chỉ có luyện thiền 1 tiếng đồng hồ đó, nó tiến bộ lẹ hơn nhiều. Alright? That is why people who've been meditating for 10 years, 20 years will not, who don't practice properly, they like a much lighter duty, and they don't get very far. Những người tới thiền 20 năm, 30 năm, mà tại vì cách huấn luyện của họ nó không được gắt gao, thành ra họ
uổng là họ không tiến bộ được. Okay, it's a shame. It's a waste of time to me. Okay. And that is why, going back to the point, and that is why if you sit for an hour and then you try to sit longer, it trains you to be able to sit longer and longer and longer. Ngồi thiền đó nó giúp quý vị càng ngày càng ngồi lâu hơn. To the point where after you sit for about between 3, maybe 4 hours, sau khi quý vị ngồi khoảng như 3-4 tiếng đồng hồ đó, it feels good, naturally. Lúc đó tự động đó, cái cơ thể quý vị, cái tâm quý vị nó an lạc dễ sợ. You feel so peaceful, so blissful. Quý vị thấy là an lạc. The way that drugs or alcohol cannot do for you. Cái sự an lạc mà ngay chẳng hạn dùng thuốc phiện, dùng ma túy, dùng cái rượu không thể đem vị được cái đó. You cannot bring that kind of peace to your mind, to your body. Cái cơ thể quý vị nó không thể, tâm quý vị không có an lạc được như vậy. It's not possible. Only meditation. You sit naturally for about 3-4 hours. It feels good, naturally. Cái ngồi 3-4 tiếng đồng hồ tự động cái cơ thể mình nó khoái lạc dễ sợ. Very peaceful, very blissful. Nó rất là an lạc. Okay? To the point where you don't feel like unbuckling anymore. Tới lúc đó quý vị không muốn gỡ chân ra nữa. And that's why they sit, they cross your legs and sit. Bởi vậy người ta mới, học trò thầy mới, nhiều người tới trình độ đó rồi. When they get to that point, they realize they don't want to unbuckle anymore. Họ không muốn gỡ chân ra nữa. They try to walk funny, crawl around. Chẳng thà mà bò đi như vậy nó có lý hơn. Okay? You do and you see. They all. You see people like that because they understand. Những người làm được như vậy họ thấy được cái đó rồi. That's why. Okay? Don't be afraid. There's a price to pay. Lúc đầu chân nó đau. It's a very small price to develop the skills that you can use the rest of your life. Tại vì chịu khó đau như vậy sau này cái vì lợi cả cuộc đời luôn nữa. And it reduces your stress and bớt căng thẳng tinh thần. It makes you a lot healthier. Rằng quý vị khỏe hơn. You reach a certain level, you actually become younger. You look younger and your body, your skin is tighter. Cái da quý vị nó căng hơn. You don't need foundation. And actually you do look younger, mà sẽ trẻ hơn. Okay. Trông nó trẻ hơn. Naturally. It's all natural. And it requires certain skill. Lúc quý vị tự động có công phu rồi, actually it lengthens your life. That's why you look younger. The reason my Chan students look younger is because they reach a certain skills. Actually, the life is lengthened. The body is healthier and the life is lengthened. Tại vì thiệt sự những học trò thầy họ bắt đầu quý vị để ý thấy họ trẻ ra. Okay, I've seen this over the last 12 years. Okay, thầy quan sát 12 năm trời rồi. Okay. They do look younger. A lot of people look younger. Rất nhiều người trở thành trẻ hơn. It's because the body is healthier and the life is lengthened. That's why. Lý do người ta trẻ hơn là tại vì cái cơ thể họ khỏe mạnh hơn và cuộc sống họ nó được kéo dài ra. Okay? That's why. And it's to us monks and nuns, it's a necessity. Đối với người xuất gia như chúng tôi đó là cái rất là quan trọng. You know why? Since I revealed to you the ugly side, the red ears, I revealed you the good side. Now I tell you the good side. Hồi nãy thầy nói xấu, là ông thầy mà bị tai đỏ là chịu không nổi. Okay? Okay? This is our secret, our not so good secret. Okay? We don't want many people to know. Không muốn người biết, nhiều người biết chuyện này. The other secret is that when as a monk and nun, đối với người xuất gia đó, okay, when our disciples bow to us,
Khi mà người Phật tử tới lạy chúng tôi đó, it shortens our lives. Khi mà người Phật tử mà lạy chúng tôi đó, đảnh lễ chúng tôi, là cái sanh mạng chúng tôi nó bị cụt lại. Okay? This is a Buddhist fact. Cái Phật giáo mình như vậy. Because it means that my life is shortened because your life is lengthened. Như người ta đảnh lễ ông thầy đó, cái sanh mạng ông thầy nó cụt lại, sanh mạng người đảnh lễ thì nó dài thêm. They get blessings. That is why our novices we teach them don't accept bows. Mấy người mà sơ cấp đó, sa di đó, chúng tôi dạy họ không nên né, đừng cho người ta lại. Or if people bow to you, you go like this. Okay? You don't accept it. Khi người ta lại mình á, mình xoay ngang như vậy nè. Okay? They bow to you, say, can I? Hi. Okay? Mình né. Okay? So the novices, we train them to do that because when you accept bows from people, monks and nuns who accept bows from people, the life is shortened. Tại những cái người sư mà dám để người ta lạy á, là sinh mạng bị đoạn, bị cụt lại, dễ sợ lắm. It's very scary thing. That is why you see many of the older monks, they die. They get older and older and weaker and they die because there's too many people bound to them. Tại vì những sư mấy hòa thượng mình mau chết mau già là vì vậy, nhiều người lại quá đây. Okay, so I know that's why I'm not like crazy about many, having many Buddhist disciples. And đối với thầy không ham đệ tử như vậy đó. I hate it when my disciples bow to me. Ghét nhất mấy đệ tử nó lại mình. Okay. On the other hand, ngược lại, if you meditate, that is why the monks and nuns need to meditate. Bởi vì cái người sư phải thiền, because meditation reverses the effect. Help us develop the skills to lengthen our lives and mitigate the damages. So it's a necessity for us. Đối với người sư đó, chúng tôi đó phải thiền, and we need to improve, nhưng phải tiến bộ, because it helps us. It helps mitigate and reverse the damages. Tại vì cái công phu thiền nó giúp chúng tôi đó gỡ lại. Does it make sense to you? Otherwise, we die very quickly. And you can imagine like so many people bow to you and say, oh my God, there you go. Thì vì để ý bao nhiêu người nó lại mình là mình chết chắc hết. Alright? So this is why the Buddha knew about that. So he said, you boys and girls need to meditate. Thành Đức Phật biết cái chuyện đó rồi. Đầu tiên mấy người xuất gia dạy cho họ thiền. And you notice the monks and nuns who do not meditate, who specialize in like lecturing and so forth, they have no meditation skills. Look at their skin. Look at their composure. Their skin looks very bad. They have no composure whatsoever. Những người sư mà chuyên môn đi dạy, đi nói thuyết pháp mà không có công phu, quý vị để ý cho coi, cái da họ sần sù nè, okay, sần sù nè, và họ không có cái sự an nhiên tự tại. Let me see if I can find one. I saw one here, and I don't mean to make people to criticize people. Thì nhìn cái này là không phải để mà chỉ trích người ta, cho quý vị thấy. I've seen too many of it. This is from experience. Cái này kinh nghiệm cho thầy thấy. Song Suni. Xian Trừ needs more thin set. Yeah. For the tiles. Sorry. Okay. Do you have the receipt? Yeah. Yeah, he needs it right away. I'm sorry. We have some emergency. Why does he need so much? Okay.
Where were we? Oh, yeah. He's looking for me right now. Yeah, probably. Let me see. Here. I need YouTube. Let's see. Let me see. Google. Where's Google? Oh. And YouTube. No, YouTube. Can we type this thing here? YouTube. YouTube.com watch question mark. Wait, question mark. Question mark. V equals V B B Y 0 D N F P D E. Let's see if it works. Yeah. Okay. This is an American nun from the Joge order. Okay. Đây là cái chuyện của sư cô mà người Mỹ của cái Đại Hàn. Forgive me. I arrived in America on May 31st, so just last week. You know, and prior to coming to, my watch up here, 7 hours and a half, so I gotta watch the time. You know, prior to coming here, it was Buddha's birthday last week in Korea, and if anybody knows anything about Korean Buddhism, you know that Buddha's birthday is the biggest. This nun here is American. She got a bachelor's degree. Sư cô này là người Mỹ, có được bằng cử nhân. She went to Korea for training to become a nun. Người tại gia qua Đà Hàn. It's amazing because she didn't even speak Korean. She went to cold Turkey. Không học tiếng không biết tiếng Đà Hàn qua kia học. So she had to learn Korean, and then she went to the temple and wanted to become a nun. Bỗng nhiên tới cái chùa xin vào làm. And they're very tough in Korea, not like us. Bên Đà Hàn khó lắm. And so she's been is to give you a glimpse into the life beyond the pretty pictures. How many people have been to Korea? I mean, I know there's a lot of Koreans in the audience, but this is one of the entry gates to Haensa Temple, which is one of the 3 largest temples in Korea. And if you know anything about Buddhism, it's also Umansa. Pitaka Koreana, which is with the complete woodblock. Sonjun Suni. So this is the image most people have of Korean Buddhism. It's in mountains, it's quiet, it's beautiful, and it has almost no relationships to money. So they go through a very intensive training period. Họ qua 4 năm, 4 years of apprenticeship before they can become fully ordained. Tu 4 năm trời mới được. And they have to pass the test. Phải qua thi cử xong mới được. Đi qua đậu mới được được làm ni. Okay. So it's very intensive, very very difficult, rất là khó. And this is India actually, but this is one of my sisters. For 4 years they work. 4 năm trời họ làm việc. Praying, maybe meditating. We don't meditate a whole lot.
This is See? He says he doesn't meditate a lot. They work. Làm việc thôi. Medicine Buddha there. Why do they don't meditate? Because they don't know how to train them to meditate. Lý do bên cái dòng đó nó không có cho, không dạy có thiền, tại vì họ không biết huấn luyện thiền. So that's why after all the years of training here, look at her. The skin is not good. You can tell people's health by the skin. Cái vị nhìn cái da đó. I know now he's now everyone's oh my God, I better go back and look at myself. There's a mirror. Yeah. You can tell here that the skin here is someone who's stressed out. Cái người mà bị căng thẳng tinh thần ấy, the skin is not good. Okay. Any number of things. Because I was the youngest nun in the community, I was responsible for cleaning. So I was often cleaning the nuns' living quarters. I was also my teacher's attendant. So this is a sad thing about Jogye order is that they don't train people anymore. So I'd be attending her, cleaning. If it was spare time, I might be studying. New nuns in Korea and monks for years, several years of training. This is horrible. It's horrible. Expected to memorize nearly all of the liturgy. This is a tragedy. If anybody has been in a Korean temple, even briefly, you'll know that chanting plays a large part in Korean Buddhist practice. Well, actually, so too. I had lots of for years. Liturgy to for us, it's because Korean and Chinese were foreign languages for me. I had languages to acquire. Look at her. Look at her. See, it's just so much stress right here, and the skin is so bad. But, if you get and you can see that she has virtually zero samadhi. Second dhyana is nothing. For a monk and nun, so many people looking at you, staring at you. Second dhyana will not cut it. Cái người sư đó mà biết bao nhiêu người địa và mình như vậy mà nhị thiền là chết ngắt. Cái cô này có nhị thiền thôi. She's only second dhyana. And you stand here and you talk like that, people stare at you. It's not good for you. That's what happened when you're different. Okay? You're American, so now it's like everyone, is curious about you. Đây người Mỹ ở Đà Hàn, thành người Đà Hàn, ai cũng trố mà nhìn nữa. They have very strong tradition, but they don't have the training techniques. Well, it's a lot worse. It's a lot worse if she were living out there. People don't ever get to see, much less photograph. And the good news was my sister. Towards the end, she'll explain why. But anyway, it's such a small thing. So often I got to capture very. After years, you realize what she needs, how she needs to live her life. Okay. For us, we need to train you within months how to do it. Otherwise, you will drop out. And yet, we're all people. Thế chúng tôi mà không huấn luyện quý vị sẽ bỏ cuộc. Thành như phải lẹ hơn nhiều. These people, they don't have the blessing, so they have it's amazing how they survive. And then, when they were leaving, my parents said, "Oh, what a nice group of young girls. They'd gone from being monastics and sort of this whole sense of monastic to being people." See, she's such a nice person, such a nice nun. Cái ông bà, cái sư cô này dễ thương như thế. So sympathetic. Huh? You look at her, look at the way she is very spontaneous, very honest, very sincere. Cái người rất là thẳng thắn, người rất là thành thật, người rất là có thành tâm. But no training, để không được dạy. In Buddhism, meditation is a key part of our training. Cái Phật giáo chúng tôi đó, thiền là cái rường cột của cái chương trình huấn luyện. And they don't have it. The Jogye order doesn't have it. So what they do is they spend many years working. Thành họ phải làm việc biết bao nhiêu năm trời. They accrue the blessings. Then they go to what they call sung bang.
họ làm việc bí bao nhiêu năm trời rồi họ mới đủ phước, họ mới được có quyền vào đó, vào cái thiền viện phía sau họ tu thiền. That's it. Okay. And what happened is that for the first several years, the first 10 years, people tend to drop out. Bởi vì tại vì họ không có thiền, được huấn luyện thiền thành 10 năm đầu tiên đó, họ rất là bỏ cuộc rất là nhiều. They cannot take the stress, they cannot take the pressure. Họ chịu cái áp lực không nổi, chịu đựng áp lực không nổi, không chịu cái sự căng thẳng tinh thần nổi. This is a lot more stressful than regular life. Very, very stressful. Họ cực lắm. Cái chương trình huấn luyện khổ lắm. Yes or no? It's very, very tough. Very demanding. Very demanding. Non-stop. Especially the monastery training center where she chose to go. The four of them, she chose to go to one of the toughest. Cô này cô chọn trong 4 trung tâm người Đà Hàn thì cô chọn cái trung tâm này một cái trung tâm mà khó nhất. Okay. They worked their butts off for 4 years. 4 năm trời làm việc cực dễ sợ lắm. If you lucky to get in, vào đó không phải là dễ. This is one of my brothers, he's an American. He's at Hongdosa. Yeah. This one is the toughest because they work, and that's a problem. You work and you don't have the training, and you know they get out and they work. They continue to work without meditation skills. They cannot survive the stress and the temptations and the money and the sexual desires. Khổ lắm. I mean, without the training and meditation, it's very hard for them to survive. Mấy cái chỗ này. That's why I really like this American nun. And I thích cái sư cô này. She survived for 10 years. Được 10 năm trời. She's a very special nun, người đặc biệt lắm. With no skills. Intellectual skills will not cut it. Cái trí thức là chết. Cái vị tu mà chỉ dùng trí thức là chết. All right? Any questions? Anh thắc mắc gì không? It's very fascinating. You can watch this video. You can watch and you learn a little bit more about Korean Buddhism. Coi cái video này của Buddha. It's very interesting. What I watch is and I feel for these people who are sincere and they don't have the meditation training. Coi cái video thấy tội dễ sợ. Có nhiều người rất là thành tâm. Okay. Mà họ không được huấn luyện. And that is why the Korean monks and nuns they're losing a lot of them. They're no longer interested. Then it shows. Tại vì họ không được huấn luyện, thành càng ngày ít người cần vào chỗ đó. Or they go in and they drop out. Hoặc là vào họ bỏ cuộc. They can't take it. Okay. Họ chịu đựng không nổi. It's interesting. If you like, we can share with you this link here. Ai muốn thắc mắc có thể chúng tôi sẽ chia sẻ cái này với quý vị. Okay, it's right here. Right here, this link here. You put it in already? Okay, yeah. Okay. You could watch it on your own. I find it interesting, and I really feel for these nuns who I admire and respect. They really have the desire, and they don't have the support and the training to fulfill the desires and aspirations. It's sad. Đối với thầy Phục Mexico này có cái thành tâm, có cái ước nguyện, mà không được sự ủng hộ, không được sự huấn luyện, tại họ không đi tới đâu hết. They basically can't do much in their career. Tội nghiệp lắm. Okay, either they drop out in the future or they get entrapped. Okay, thì hoặc là họ sẽ bỏ cuộc, hoặc là họ sẽ bị bắt kẹt, bị kẹt cứng nữa. Okay, because basically they don't have the training anymore. Tại vì họ không có cái phương pháp. So you have what's interesting to me. You have this group of people who are so sincere. They really want to this lifestyle, but they don't have the training anymore.
Đấy, đặc biệt Đà Hàn có nhiều người thích tu như vậy, có tin tưởng về cuộc sống người xuất gia mà không được huấn luyện. Cái cách huấn luyện nó mất rồi. It's no longer available. This is the biggest order by far. Cái dòng Choge là dòng lớn nhất bên Đà Hàn. Okay. And it shows because they drop out, they have a hard time attracting new people. Tại vì người ta bỏ cuộc, ít người mới vào. And the top level not very high. Là trình độ mấy ông sư trên này không cao. So you have all these sincere people, the eager people, and they don't get training. I spent about 10 months as a apostolate in my home temple, and it's a slightly longer than average period of time. Most nuns these days will spend about 6 months. That's actually the requirement by Choge order standards. There are a number of orders in Korean Buddhism. Some of you may have heard. All right, any questions? Ai thắc mắc gì không? You need to stop here. Anh ngừng lại đây. Okay? All right, thank you. But Choge-jong is the largest of these orders. All right, let's go to lunch. Thank you. Mời quý vị đi dùng trưa.